Ui trời, mỏi hết cái chân. Quàng chân này. Trong lên đây nó mọi lần ta lên tất cả quàng chân. Samsung cửa phô. Ui giời. Hoàn trong ấy. Cho để thay doang à? Thay doang có sủa. Ui giời. Quay cái này được thế này để chả món. Thế à? Nó đít à? Gì? Gì? Là sao? Lắc này. Ai biết được có thợ nên biết chứ người ta có biết đâu. Gọi thợ biết đâu lắc chứ còn mình thì có đẩy cái đấy đâu. Tay càng tay doăng. Hả? Tay càng tay doăng. Đấy à? Thế có phải trở về không? Nó mất luôn cả cái liệt luôn là cái số này. Số nào? Số 1 đấy. Trước là 104 giờ còn mỗi 04. Đấy. Đấy là giặt đấy, hay là cái gì vắt à? Vắt. Đảo như răng lạc. Thế có phải chở máy về không? Hay là Không, nặng lắm. hả? Bê nặng lắm. Thế phải cầm đồ đấy này. Vâng.
Dạ vâng ạ. Xin có hỏi số của Lan không? Vâng vâng. Mình vào anh Nhơn ở chỗ nhà ông Khoa Đông đấy, ở bên cái chỗ cầu Phúc Khánh ấy. Vâng vâng. Thế còn cái vấn đề kia kìa. Vấn đề này đau đớn lắm. Đang ở chỗ gần gần chợ Bó, gần chợ ấy, chợ Công Trắng. Thế cầm nước cạc xong à? Thế mới bảo cầm nước cạc xong. Em đi cầm rồi nhưng mà cái là thôi ở. Ok, men mới men cũ anh. Hả? Cũ à? Cứ ngon là được chứ còn. Vâng. Thế thôi cứ chạy cho nó ngon tí chứ. Đáng vừa cài được tí thì bắt đầu đáng nghịch tí thì nó lại tụt cắt cút. Vâng. Ok anh nhé. Chắc là phải mai em này chắc ngồi khoai con này chắc còn chưa xong rồi. Tháng mai về. Mai về cho bà về, đợt này bà này về. Bà về cưới. Vâng. Thì sáng mai lên. Đâu đi về nội mà. Đúng rồi. Về ngoại. Kia là về nội, kia là về ngoại. Thì chạy về đấy cho con ở đấy chứ. Không có bà trên đây phục vụ hết mấy người chứ. Ok anh nhá, để có gì mang ra.